Phần 6. Giáo lý căn bản. Để cho được thích hợp với trình độ và căn cơ của quần chúng trong thời kỳ Hạ Nguân, Đức Phật Thầy chủ trương đem pháp giáo vô vi của Đạo Phật mà truyền dạy trong dân gian. Ngài không cho trần thiết tượng cốt, tụng đọc ó la như trong nhà thiền đã làm. Tại ngôi Tam Bảo chỉ thờ trần điều, tiêu biểu tinh thần vô thượng của nhà Phật mà thôi. Ngài đặc biệt quan tâm đến vấn đề đưa ra những giáo thuyết về việc học Phật tu nhân, bởi hầu hết tín đồ của Ngài hồi ấy là hạng tại gia cư sĩ. Về học Phật, ta thấy Ngài gom vào 3 điều căn bản trong Phật Pháp là giới, định, tuệ. Giới là những sợi dây buộc ta vào chánh đạo, không cho ta phạm vào những lầm lỗi xấu xa, và để ta đừng làm những điều tàn ác vô minh nữa. Định, suy nghĩ đến những lạc thú ở đời, cho nó đều là mỏng manh, giả ảo, diệt trừ ham muốn và nghĩ đến cuộc đời vô thường, tập trung tư tưởng để quan sát lý đạo, tìm hiểu chánh chân. Tuệ, hiểu thấu lý vô thường và sự khổ của con người, không bao giờ bị vô thường và sự khổ não chi phối mình nữa, nên bao nhiêu sự đau khổ đều được diệt trừ, thấy được Phật tánh, bản lai, diện mục. Vì Ngài đã có nói: lọc lừa thì đặng nước trong, ma Phật trong lòng lựa phải tìm đâu. Hay là cam lộ rửa được tánh mê, nước trong thì thấy nguyệt kia xa gì. Và dốc lòng niệm chữ từ bi, lấy dao trí tuệ cắt đi cho rồi. Ngài quyết đem lại cho quần chúng thấy được ánh sáng của cuộc đời là sống an vui, sống với lòng yêu thương nhau tha thiết, chứ không phải sống để hành hạ nhau. Bởi vậy, Ngài luôn luôn ở bên cạnh quần chúng để tế độ và hướng dẫn họ tới chỗ nhận thức rõ rệt sứ mạng Đạo Phật, không cho quần chúng hiểu lầm rằng Đạo Phật là chỗ để trốn nợ đời, hay chỉ sống im lìm một mình, đặng chờ ngày về cõi Niết Bàn, riêng hưởng sự an vui. Tất cả các giáo lý ấy chứng tỏ rằng Ngài có óc thực tiễn khác thường. Về tu nhân, Đức Phật Thầy thường khuyến khích các môn nhân đệ tử nên đền đáp tứ đại trọng ân. Ngài nói: loài cầm thú còn hay biết ổ, huống chi người nỡ bỏ tứ ân. 4 điều ân ấy, Đức Huỳnh giáo chủ có kể ra và giải nghĩa rất rõ rệt. 1. Ân tổ tiên cha mẹ. 2. Ân đất nước. 3. Ân tam bảo. 4. Ân đồng bào và nhân loại. Với kẻ xuất gia thì ân đàn na thí chủ. Ân tổ tiên cha mẹ. Ta sanh ra cõi đời được có hình hài để hoạt động từ thuở bé cho đến lúc trưởng thành, đủ trí khôn ngoan. Trong khoảng bao nhiêu năm trường ấy, cha mẹ ta chịu biết bao khổ nhọc, nhưng sanh ra cha mẹ là nhờ có tổ tiên, nên khi biết ơn cha mẹ cũng có bổn phận phải biết ơn tổ tiên nữa. Muốn đền ơn cha mẹ, lúc cha mẹ còn đang sanh tiền, có dạy ta những điều hay, lẽ phải, ta ráng chăm chỉ nghe lời, chớ nên xao lãng, làm phiền lòng cha mẹ. Nếu cha mẹ có làm điều gì lầm lẫn trái với nhân đạo, ta ráng hết sức tìm cách khuyên lơn, ngăn cản. Chẳng thế, ta còn phải lo nuôi dưỡng báo đền, lo cho cha mẹ khỏi đói rách, khỏi bệnh hoạn ốm đau, gây sự hòa hảo trong đệ huynh, tạo hạnh phúc cho gia đình, cho cha mẹ vui lòng, thỏa mãn. Ráng cầu cho cha mẹ được hưởng điều phước thọ. Lúc cha mẹ quá vãng, hãy tu cầu cho linh hồn được siêu thăng nơi miền Phật cảnh, thoát đọa trầm luân. Còn đền ơn tổ tiên, đừng làm điều gì tồi tệ, điếm nhục tông môn. Nếu tổ tiên có làm điều gì sai lầm, gieo họa đau thương lại cho con cháu, ta phải quyết chí tu cầu và hy sinh đời ta, làm điều đạo nghĩa, rửa nhục tổ đường. Ân đất nước sanh ra, ta phải nhờ tổ tiên cha mẹ. Sống, ta cũng nhờ đất nước quê hương. Hưởng những tấc đất, ăn những ngọn rau. Muốn cho sự sống được dễ dàng, giống nồi được truyền thụ, ta cảm thấy có bổn phận
phải bảo vệ đất nước khi bị kẻ xâm lăng, giày đạp, ráng nâng đỡ xứ sở quê hương lúc nghiêng nghèo và làm cho trở nên được cường thạnh, ráng cứu cấp nước nhà khi bị kẻ ngoài thống trị, bờ cõi vững lặng, thân ta mới yên, quốc gia mạnh giàu, mình ta mới ấm. Hãy tùy tài sức, nỗ lực hy sinh cho xứ sở. Thẳng như không đủ tài lực đảm đương việc lớn, chưa gặp thời cơ giúp đỡ quê hương, ta phải ráng tránh đừng làm việc gì sơ suất đến đổi làm cho nước nhà đau khổ, và đừng giúp sức cho kẻ ngoại địch gây sự tổn hại đến đất nước. Đó là ta đền ơn cho đất nước vậy. Ân tam bảo. Tam bảo là gì? Tức Phật, Pháp, Tăng. Con người nhờ tổ tiên cha mẹ sinh ra, nuôi dưỡng, nhờ đất nước tạo kiếp sống cho mình. Ấy về phương diện vật chất. Về phương diện tinh thần, con người cần nhờ đến sự giúp đỡ của Phật Pháp Tăng, khai mở trí óc cho sáng suốt. Phật là đấng toàn thiện, toàn mỹ, bác ái vô cùng, quyết cứu vớt sanh linh ra khỏi vòng trầm luân khổ hải. Thế nên Ngài mới truyền lại giáo pháp, tức là những lời chỉ dạy cho các chư tăng, đặng đem nền đạo của Ngài ban bố khắp trần thế. Các chư tăng chẳng ai lạ hơn những đại đệ tử của Đức Phật vậy. Bởi vì Đức Phật luôn luôn chỉ dẫn và cứu vớt quần sanh thoát miền mê khổ, nên ta hãy kính trọng Phật, hãy tin tưởng và tín nhiệm vào sự nghiệp của đời Ngài, làm theo những điều chỉ dạy do các chư tăng cho biết. Tổ tiên ta đã hiểu rõ sự nhiệm màu, lòng quảng ái của Phật đối với chúng sanh, đã kính trọng sùng bái Ngài, đã hành động đúng theo khuôn khổ Ngài đã dạy, và đã vun trồng bồi đắp cho nền đạo được phát triển thêm ra, xây dựng một tòa lâu đài đạo hạnh vô thượng vô song, rồi truyền mãi mãi với hậu thế. Nên bổn phận chúng ta phải noi theo trí đức của tiền nhân, hầu làm cho trí tuệ minh mẫn, đặng đi đến con đường giải thoát, dẫn dắt giùm kẻ sa cơ, và nhất là phải tiếp tục khai thông nền đạo đức, đặng cái tinh thần từ bi, bác ái được gieo rải khắp nơi trong bá tánh. Như thế mới chẳng phụ công trình vĩ đại của Đức Phật và của tiền nhân để lại, và không đắc tội với kẻ đời sau vậy. Ân đồng bào và nhân loại. Con người vừa mở mắt vào đời đã thấy mình phải nhờ đến sự giúp đỡ của những kẻ ở xung quanh, và cái niên kỷ càng lớn thêm bao nhiêu, sự nhờ nhỏi càng tuần tự thêm nhiều chừng nấy. Ta nhờ hột cơm của họ mới sống, nhờ miếng vải của họ mới ấm thân, nhờ cửa nhà của họ mới tránh cơn phong vũ. Vui sướng ta đồng hưởng với họ, hoạn nạn họ cùng chịu với ta. Họ và ta cùng một màu da, cùng nói một thứ tiếng. Ta và họ hợp nhau thì thành lại làm một, ấy quốc gia đó. Họ là ai? Tức những người ta thường gọi bằng đồng bào vậy. Đồng bào ta và ta cùng chung một thủy tộc, cùng một nòi giống, roi truyền, cùng có những trang lịch sử vẻ vang oanh liệt, cùng tương trợ lẫn nhau trong cơn nguy biến, cùng chung phận sự đào tạo một tương lai rực rỡ trong bước tiền đồ của giang sang đất nước. Đồng bào ta và ta có một liên quan mật thiết không thể rời nhau, chẳng thể chia nhau, và chừng khi nào có ta mà không có đồng bào, hay có đồng bào mà không có ta. Thế nên ta phải ráng giúp đỡ họ, hầu đáp đền cái ơn mà ta đã thọ trong muôn một. Chẳng những thế thôi, ngoài đồng bào ta còn có thế giới người đang cặm cụi cần lao, cung cấp những điều nhu cầu cần thiết. Họ là nhân loại, là những người đang sanh sống với chúng ta trên quả địa cầu. Nếu không có nhân loại, thử hỏi dân tộc ta ra như thế nào? Ta có đủ vật liệu để dùng chăng? Nói tóm lại, ta có thể lẻ loi đương đầu với những khi phong vũ nhiệt hàng, với những lúc ốm đau, nguy biến, giữ vững cuộc sống còn này chăng? Hẳn không vậy. Thế nên dân tộc ta phải nhờ đến nhân loại, nghĩa là nhờ đến dân tộc khác, và phải biết ơn họ. Hãy nghĩ đến họ cũng như nghĩ đến mình và đồng chủng mình. Vả lại,
cái tình từ bi bác ái của Đức Phật mà ta đã nhận thức rất thâm huyền, quảng huật. Cái tình ấy, nó không bến không bờ, không phân biệt màu da, không phân biệt chủng tộc. Nó cũng không luận sang hèn và xóa bỏ hết các tầng lớp, đẳng cấp xã hội, và chỉ đặt vào một nhân loại chúng sanh. Thế, ta không có lý do gì chánh đáng để vì mình, vì đồng bào mình gây ra tai hại cho các dân tộc khác. Trái lại, hãy đặt vào họ một tư tưởng nhân hòa, một tinh thần hỷ xả, và hãy tự xem mình có bổn phận giúp đỡ họ trong hoạn nạn. Xét qua giáo lý và hành động của Đức Phật Thầy, ta có thể mạnh bạo mà nói Ngài là một nhà cách mạng tôn giáo tiền phong trong lịch sử Phật giáo Nam Việt. Vì trong lúc Ngài ra đời, đạo Phật đang đi sâu vào chỗ lu mờ, suy đốn do một số nhà sư làm lệch lạc, sai xa với pháp giáo chân truyền. Chính Ngài, trước hơn ai hết, đã cương quyết đứng lên thực hành chánh pháp phổ hóa quần sinh, gây nên một phong trào đạo hạnh sôi nổi và lan tràn mà từ xưa lịch sử đã chứng minh chưa từng có. Một ông Nguyễn Văn Xuyến với chánh pháp thần thông, hóa dân trợ thế. Một ông Phạm Thái Chung với pháp thuật cao kỳ, hoàng dương mối đạo. Một Đức Cố Quảng Thành với tràn đầy lòng trung liệt vì nước quên mình. Một ông Nguyễn Văn Thới với mênh mông hồn ưu ái giang sơn tổ quốc. Ngần ấy điều kiện há không đủ chứng tỏ rằng giáo lý của Đức Phật Thầy là một giáo lý cao siêu, vô thượng, không quên đạo, chẳng bỏ đời. Đời đạo liên quan rạng chói, đó sao? Phần 7. Những di tích có liên hệ đến Đức Phật Thầy. Ở Tòng Sơn. Từ chợ cái tàu thượng Sa Đéc đi đổ xuống, rẽ sang lộ đất lối 2.000 thước, du khách sẽ trông thấy xa xa một ngôi đình lợp bằng ngói, ẩn hiện sau mấy chòm cổ thụ như trôm, dầu. Đó là đình làng Tòng Sơn, một dấu vết ở quê hương của Đức Phật Thầy, nơi mà xưa kia Ngài về nương náu sau mái hiên, sau bao nhiêu năm xa cách. Trải mấy lần đất lở, đình này phải dời đi cất lại đến chỗ ngày nay. Trong đình, tại bàn chánh thì thờ Trần Điều, còn bàn thần thì đặt ngay một hương án ở chính giữa phía trước. Hai bên, tả ban thì thờ Cửu Huyền, hữu ban thì thờ Đức Phật Thầy. Trên bàn có một tấm biển bằng cây sơn son thiếp vàng, lớn độ 1 thước bề ngang, 1 thước rưỡi bề đứng, có khắc sâu những chữ Đoàn Phật Sư ở giữa và một đôi liễn kiến hai bên đề: Tòng Sơn đắc ngộ Phật, Tây An quả giác sư. Hàng năm đến ngày 12 tháng 8 là ngày vía của Đức Phật Thầy. Đình này có cúng kiến long trọng như các chùa chiền vậy. B. Ở Cái Nai, mộ Phật mẫu, thân mẫu của Đức Phật Thầy, hiện ở rạch Cái Nai, thuộc thôn An Thạnh Trung, quận Chợ Mới, tỉnh Long Xuyên. Rạch này cách chợ Cái Tàu Thượng lối 5.400 thước. Từ vàm rạch vào đến mộ chừng 200 thước. Chung quanh mộ có trồng ô môi và có cất một cái nhà thờ. Có người ở đây lửa hương phụng tự. Tương truyền rằng khi chưa có người coi giữ mộ này, trâu bò cũng không dám đến gần. Có khi người ta đi cho trâu ăn khuya, lỡ lạc lại gần đó, thì trâu bỗng nhiên nghinh lên rồi thụt lui mà chạy, chừng như nó thấy được ai chặn đuổi nó vậy. Bởi thế nên ngôi mộ này đến nay, dù đã trải qua nhiều mưa nắng, nhưng đất vẫn gò lên khách đi thuyền qua đây dòm lên còn thấy cao hơn các chỗ khác. C. Ở Long Kiến, tại làng Long Kiến, Tổng Định Hòa, Long Xuyên, phía hữu ngạn sông Ông Chưởng, khách đi đường sẽ trông thấy một ngôi chùa lộng lẫy nguy nga. Trước sàn có một cây dầu, chung quanh có xây bồn bằng gạch. Ấy là chùa Tây An Cổ Tự, một di tích của Đức Phật Thầy. Ngày xưa Ngài có về đây để phát phù trị bệnh cho đến khi bị dời về An Giang. Nơi này trước kia là cái cốc của ông Kiến. Tuy đã qua mấy bận hư hao và một lần bị cháy, người ta đều sửa lại cho có chỗ thờ phượng. Đến năm 1952, chùa này mới được dựng lại
và sửa sang đồ sộ như ngày nay. D. Ở núi Sam. Từ chợ Châu Đốc đi vào 5.000 thước thì tới núi Sam, rẽ sang phía tả. Nhìn lên thấy ngôi chùa lồng lộng nằm trên triền núi. Ngoài ngõ có đề 3 chữ Tây An Môn. Ấy là chùa Tây An, tục gọi là chùa Chánh ở núi Sam. Đây là nơi Đức Phật Thầy nương náu để độ dân cho đến ngày tịch diệt. Trong chùa, Phật cốt rất nhiều. Vì chùa này là của giáo phái Lâm Tế như đã nói ở đoạn trước, nên không có chi là dấu vết của Đức Phật Thầy. Sau chùa, về phía đông, có một vòng thành vuông, rộng 5 thước 45 bề dài, 4 thước 75 bề ngang, nằm trên 9 cấp nấc gạch. Ấy là mộ của Đức Phật Thầy. Mộ không có đắp nắm, trước mộ có một tấm bia khắc những chữ: Tự Lâm Tế Gia, Chư Thiên Phổ Chánh Phái, Tam Thập Bát Thế, Thượng Pháp Hạ, Tạng Tánh Đoàn, Pháp danh Húy Huyên, Đạo hiệu Giác Linh, Chi Vãng Tọa. Tịch ư Bính Thìn Niên, Bát Ngoại Thập Nhị Nhật, Ngọ Thời Thị Tịch Diệt. E. Ở Thới Sơn. Trại ruộng ở Thới Sơn cách xa núi Sam trên 10.000 thước. Ngày xưa, khi lập xong, Đức Phật Thầy giao cho ông Tăng Chủ và ông Định Tây ở giữ. Nơi này có 2 di tích, Phước Điền Tự và Thới Sơn Tự. 2 chùa này cách nhau độ 2.000 thước. Khi Đức Phật Thầy mới vào đây, Ngài để trâu, ông sắm, ông sét và làm ruộng tại Phước Điền. Còn Thới Sơn, ngày xưa là trại ruộng Hưng Thới, thì cất để thờ phượng và ở mà thôi. Tại Phước Điền Tự còn có 2 đôi liễn thờ ở bàn chánh và dán ngoài cửa ngõ. Người ta bảo là của Đức Phật Thầy, chỉ cho tín đồ viết và lưu truyền đến ngày nay. Liễn ở cửa ngõ: Nhất trần bất nhiễm bồ đề địa, vạn thiện đồng quy bát nhã môn. Liễn thờ ở bàn chánh: Phước bảo thiền quang thanh tịnh vô vi thường phổ chiếu, điền kinh công đức viên dung bát nhã biến thông truyền. Và một linh vị: Nguồn sanh đinh mão niên, thập ngoạc, thập ngũ nhật, ngọ thời, hưởng dương, ngũ thập tuế. Cung thỉnh Lâm Tế Chánh Tông, Tam Thập Bát Thế, Thượng Pháp Hạ Tạng, Tánh Đoàn, Pháp danh Húy Minh Huyên, Đạo hiệu Giác Linh chứng minh. Vãng ư Bính Thìn Niên, Bát Ngoạc, Thập Nhị Nhật, Ngọ Thời Nhi Chung. Về sau, khi ông Định Tây tịch, trại ruộng Thới Sơn được sửa sang lại thành một ngôi chùa nguy nga. Nhưng qua bao nhiêu lần dâu bể, chùa ngày nay chỉ còn mấy nếp lập thiết và lá mà thôi. Gần chùa còn có mấy ngôi mộ của ông Tăng Chủ và ông bà Định Tây, là những người có công nghiệp rất to tát trong việc mở mang làng xóm dân cư ở đây ngày xưa. G. Ở Láng Linh. Từ Vàm Kinh Sáng Vịnh Tre đi vô độ 10.000 thước thì tới trại ruộng Bửu Hương Cát ở Láng Linh, thuộc làng Thạnh Mỹ Tây, Tổng An Lương, Châu Đốc. Chỗ này là một di tích mà Đức Phật Thầy xưa đã rẽ đất rạch hoang để mở cơ hoàng pháp. Ngài giao trại ruộng này cho Đức Cố Quảng Thành Trần Văn Thành coi giữ. Ngày nay, qua nhiều trận hư hao, nơi đây được chấn chỉnh lại trang hoàng, lợp ngói, vách gạch, và có ông Nguyễn Văn Tịnh, một đệ tử cũ của ông hai Trần Văn Nhu, ở giữ gìn, phụng tự.